dê ha, dê đen, dê trắng, tùm lum ha. Dê đen. Hả? Có nghe cừu nữa kìa. Bên kia là cừu, bên đây là dê. À, dê kia là linh dương. Đó. Dê kia là linh dương. Nó kêu be be rồi. Đó, dê nó kêu be be. Cừu ở trong kia ha, mấy con cừu trắng ở trong kia kìa, trời mưa nó vô trong đó nó kêu be be à. Kêu be. Dì con này. Dê cừu dê sống chung nhau ha. Đông ha. Dê nhiều. Bầy dê.